Chào mừng các em đã quay trở lại với video tranh cát của chị Bibi. Và ở tập lần này thì chị Bibi sẽ tô màu bức tranh có hình một cô gà mái đang dẫn các con mình đi chơi. Chúng mình cùng theo dõi xem chị Bibi tô màu bức tranh này như thế nào nhé. Đầu tiên thì chị Bibi sẽ tô màu cho cô gà mái này một màu vàng óng ả. Tiếp đến thì cô gà mái sẽ được quàng một chiếc khăn màu đỏ với những chấm màu xanh lá cây. Bây giờ thì chị Bibi sẽ tô màu những chú gà con này. Và tiếp đến thì chị sẽ tô chiếc xe đẩy của các bạn gà con nhé. Chị sẽ tô màu xanh lá cho hàng cây bên đường. Còn ông mặt trời thì chị sẽ tô màu đỏ nhé.
Và bây giờ chỉ cần tô nốt màu nền là chị Bibi đã hoàn thành xong bức tranh của mình rồi. Nếu các em muốn chị Bibi ra thật nhiều những video tô màu tranh cát nữa thì hãy like, share và subscribe Bibi Channel để ủng hộ chị Bibi nhé. Bye bye, chào tạm biệt các em. Hẹn gặp lại các em ở những video tiếp theo.